Ở Ukraine, nhịp độ giao tranh liên tục gia tăng trên các mặt trận tiền tuyến, đặc biệt là miền Nam. Theo truyền thông Nga và phương Tây, Ukraine đã phát động cuộc tấn công toàn diện ở Zaporizhia. Bộ trưởng Quốc phòng Nga yêu cầu đẩy nhanh cung cấp khí tài cho lực lượng tham chiến ở Ukraine. Chi tiết kế hoạch thăm Nga và Ukraine của phái đoàn 7 Tổng thống châu Phi cho nỗ lực giải quyết xung đột Đông Âu. Nam Phi tuyên bố không thi hành lệnh bắt giữ Tổng thống Putin vì không muốn tuyên chiến với Nga. Trong khi đó, một tướng về hưu của Mỹ nói phương Tây không thể ngăn được việc Nga sử dụng vũ khí hạt nhân. Các tin tức quốc tế chính yếu khác, Philippines khẳng định muốn tiếp tục thúc đẩy quan hệ với Trung Quốc. Mỹ, Iran bác bỏ thông tin đạt được thỏa thuận tạm thời về hạt nhân. Nhiều đảng viên Cộng hòa lên tiếng ủng hộ ông Trump trong vụ truy tố tài liệu mật. Làm quen chủ quán cà phê dùng bã cà phê cải tạo đất trồng ở giải Gaza. Tất cả sẽ có trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Thế giới hôm nay để cùng cập nhật những sự kiện nóng đang diễn ra trên thế giới. Thưa quý vị, tình hình chiến sự Đông Âu đang ngày một tăng nhiệt. Theo truyền thông Nga, Ukraine đã bắt đầu chiến dịch phản công bằng cuộc tấn công toàn diện tại khu vực Zaporizhia ở miền Nam. Ông Andrei Rudenko, phóng viên của hãng thông tấn Nga Rossiya 24 cho biết, Ukraine đã triển khai xe tăng tấn công Zaporizhia nhưng bị đánh chặn. Theo nhà báo, nhiều binh sĩ Ukraine bị bỏ lại trên chiến trường với vết thương nặng. Trong khi đó, ông Vladimir Rokov, một quan chức thuộc chính quyền do Nga bổ nhiệm tại Zaporizhia cho biết trong một chương trình truyền hình, Ukraine đã tiến hành cuộc tấn công toàn diện trong 3 ngày, thậm chí là 4 ngày qua ở khu vực Zaporizhia. Vị này nói trong đêm ngày 7 tháng 6, các lực lượng Ukraine đã sử dụng hệ thống pháo phản lực cơ động cao HIMARS để nã vào thành phố Tokma. Theo tài khoản Twitter của World Translate, các nguồn tin khác trên Telegram lưu ý có sự gia tăng hỏa lực đáng kể theo hướng Zaporizhia. Xe tăng Ukraine không ngừng tấn công vào các vị trí của Nga. Một blogger khẳng định, chúng ta có thể nói cuộc phản công được lên kế hoạch từ lâu của Ukraine đã bắt đầu. Một thành viên đơn vị Stormjet của Nga với bí danh là Ali nói với TASS, các lực lượng Ukraine đã cố gắng tấn công vào làng Lovkov với ít nhất 20 phương tiện quân sự và 100 binh lính, nhưng họ đã bị đẩy lùi và chịu tổn thất. Newsweek đã liên lạc với Bộ Quốc phòng Ukraine để yêu cầu bình luận về thông tin trên. Ông Oleksiy Danilov, thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, nói tuyên bố của Moscow khẳng định cuộc phản công đã bắt đầu là không đúng sự thật. Tuy nhiên, truyền thông phương Tây hôm 8 tháng 6 cũng đưa tin Ukraine đã bắt đầu phản công. ABC News dẫn lời hai quan chức Ukraine, bao gồm một nguồn tin thân cận với Tổng thống Zelensky xác nhận giai đoạn chính của chiến dịch phản công đã diễn ra. Cũng theo truyền thông phương Tây, Ukraine có thể đang nỗ lực giải phóng các thành phố Melitopol và Enerhoda, nơi đặt nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Tướng về hưu của Úc Mick Ryan nhận định các hoạt động tác chiến của Ukraine xung quanh Bakhmut và mặt trận tiền tuyến miền Nam có thể xác nhận rằng thời điểm diễn ra cuộc tấn công của Ukraine năm 2023 có thể đã đến. Trong khi đó, hôm 8 tháng 6, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã yêu cầu đẩy nhanh quá trình cung cấp vũ khí và đạn dược cho các lực lượng đang tham chiến ở Ukraine. Lời đề nghị được ông Shoigu đưa ra trước giới chức hậu cần và đại diện ngành công nghiệp quốc phòng trong chuyến thị sát một cơ sở dự trữ vũ khí ở quân khu phía Tây của Nga. Vị đại tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của xe bọc thép chở quân, xe chiến đấu bộ binh và xe tăng mới đối với hoạt động quân sự ở tiền tuyến Ukraine. Ông Shoigu đồng thời nhắc lại, lực lượng Nga vừa thành công chặn đứng một nỗ lực khác của Ukraine nhằm chọc thủng phòng tuyến của Nga ở Zaporizhia vào rạng sáng cùng ngày. Ông nói chỉ trong 2 giờ giao chiến, quân đội chúng ta đã phá hủy 30 xe tăng và 10 xe chiến đấu bộ binh cùng 350 binh sĩ của Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga đồng thời công bố đoạn video quay từ trên cao cho thấy cuộc tấn công phủ đầu của Nga nhằm vào đoàn xe thiết giáp hạng nặng của Ukraine ở Zaporizhia. Theo chỉ huy nhóm tác chiến Zaporizhia, Thượng tướng Alexander Romachuk, trong số xe tăng Ukraine bị xóa sổ, có 3 chiếc Leopard do Đức sản xuất. Hiện Kiev chưa bình luận về thông tin trên. Thưa quý vị, phái đoàn gồm các nhà lãnh đạo châu Phi dự kiến sẽ tới Nga và Ukraine vào tuần tới để thảo luận về sáng kiến hòa bình của họ trong cuộc xung đột Đông Âu. Thông tin được quỹ Brazzaville, một tổ chức phi chính phủ hỗ trợ chuyến đi này, công bố mới đây. Phái đoàn sẽ do các nguyên thủ từ 7 quốc gia gồm Nam Phi, Comoros, Cộng hòa Congo, Uganda, Senegal, Zambia và Ai Cập dẫn đầu.
Theo kế hoạch, nhóm sẽ có mặt tại Kiev vào ngày 16 tháng 6 và gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Sau đó, phái đoàn châu Phi sẽ được Tổng thống Vladimir Putin tiếp đón tại Saint Petersburg, thành phố lớn thứ hai của Nga vào ngày 17 tháng 6. Đầu tuần này, các nhà lãnh đạo châu Phi đã tổ chức buổi thảo luận để tìm kiếm giải pháp cho cuộc xung đột ở Ukraine. Họ cũng giao nhiệm vụ cho các bộ trưởng ngoại giao của mình chịu trách nhiệm hoàn thiện kế hoạch hòa bình. Theo Điện Kremlin, Tổng thống Putin đã đồng ý gặp phái đoàn châu Phi trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Nam Phi Cyril Ramaphosa hôm 7 tháng 6. Trong khi đó, chính phủ Nam Phi vào tháng trước cho biết Tổng thống Zelensky hoan nghênh sáng kiến hòa bình của các nguyên thủ quốc gia châu Phi và sẽ tiếp đón phái đoàn. Cũng trong ngày 8 tháng 6, Bộ trưởng Văn phòng Tổng thống Nam Phi Khumbudzo Njamheni cho biết nước này sẽ không thi hành lệnh bắt giữ của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC đối với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Trong một cuộc họp báo, Bộ trưởng Njamheni cho biết, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev từng nêu rõ việc bắt giữ Tổng thống Putin sẽ tương đương với một lời tuyên chiến. Tuyên bố trên được ông Medvedev đưa ra hồi tháng 3. Vào thời điểm đó, cựu Tổng thống Nga cũng nói rằng nếu Tổng thống Putin bị bắt, chẳng hạn bởi nước Đức, tất cả tên lửa của chúng tôi sẽ bay tới Quốc hội và Văn phòng Thủ tướng Đức. Bà Njamheni khẳng định trước báo giới, tôi không nghĩ đất nước chúng tôi muốn tuyên chiến với Nga. ICC ban hành lệnh bắt giữ Tổng thống Putin và Ủy viên quyền trẻ em Maria Lvova-Belova vào tháng 3, với cáo buộc liên quan trực tiếp đến việc di chuyển trẻ em Ukraine bất hợp pháp sang Nga. Tuy nhiên, Nam Phi với tư cách là một trong 123 quốc gia tham gia quy chế Rome thành lập ICC, có nghĩa vụ thi hành lệnh bắt giữ do tòa án này ban hành. Đầu tháng này có thông tin cho rằng Nam Phi có thể yêu cầu Trung Quốc tổ chức hội nghị thượng đỉnh BRICS sắp tới để tránh thực thi lệnh bắt giữ Tổng thống Putin của ICC. Nhưng Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov đã bác bỏ, mô tả đây là một trò lừa bịp. BRICS là khối các nền kinh tế mới nổi gồm Nga, Trung Quốc, Nam Phi và Brazil. Nga vào hôm 8 tháng 6 đã bác bỏ cáo buộc của Ukraine về việc ủng hộ phe ly khai thân Nga ở miền đông Ukraine vào năm 2014 và phân biệt đối xử với người dân tộc Tatar và Ukraine ở Crimea. Thay vào đó, Moscow cáo buộc Kiev dối trá trắng trợn tại Tòa án tối cao của Liên Hợp Quốc. Ukraine đã yêu cầu Tòa án Công lý Quốc tế ICJ có trụ sở tại Kharkiv kêu gọi Nga chấm dứt phân biệt đối xử với nhóm dân tộc Tatar ở Crimea. Phát biểu trong ngày thứ hai của phiên điều trần tại ICJ, Đại sứ Nga tại Hà Lan Alexander Sukin nói, Ukraine liên tục đưa ra những lời dối trá trắng trợn và cáo buộc sai trái nhằm vào Liên bang Nga. Kiev nói rằng Moscow đã vi phạm hiệp ước chống khủng bố của Liên Hợp Quốc bằng cách trang bị và tài trợ cho các lực lượng thân Nga, bao gồm cả lực lượng dân quân bắn rơi chiếc máy bay MH17 của hãng hàng không Malaysia Airlines vào năm 2014, khiến tất cả 298 hành khách và phi hành đoàn thiệt mạng. Tháng 11 năm ngoái, ICJ đã lên án chung thân 2 người Nga và 1 người Ukraine theo phe ly khai liên quan đến vụ việc. Nga bác bỏ phán quyết của Tòa án Hà Lan. Tuần trước, Đại sứ Nga Gennady Kumin nói với ICJ rằng phán quyết của Hà Lan là thiên vị. Các phiên điều trần về vụ việc mới đây đã đánh dấu lần đầu tiên các luật sư của Ukraine và Nga gặp nhau tại ICJ kể từ khi Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào tháng 2 năm ngoái. Trong ngày đầu tiên của phiên điều trần, Ukraine đã cáo buộc Nga là quốc gia khủng bố và nói rằng Nga đã cố gắng xóa bỏ văn hóa của người Tatar và người Ukraine ở Crimea. Nga phủ nhận việc vi phạm nhân quyền trên lãnh thổ Ukraine. Trong một cuộc phỏng vấn với hãng tin AFIRL, cựu tướng Mỹ Kevin Ryan mới đây cho rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể sử dụng vũ khí hạt nhân để tránh bị đánh bại trên chiến trường Ukraine. Tướng Kevin Ryan hiện là thành viên cao cấp tại Trung tâm Khoa học và Quan hệ Quốc tế Belfer thuộc trường Harvard Kennedy, cho biết Mỹ và các nước phương Tây khác không có khả năng ngăn chặn ông Putin nếu ông ấy muốn phát động một cuộc tấn công hạt nhân tiềm tàng nhằm vào Ukraine. Ông Ryan cho biết ông cũng không tin rằng phương Tây sẽ đáp trả Nga bằng cuộc tấn công quy mô lớn. Ông nói, thành thật mà nói, tôi không nghĩ rằng phương Tây có thể làm bất cứ điều gì để ngăn chặn Tổng thống Putin sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Ukraine. Ông Ryan lưu ý rằng các biện pháp trừng phạt kinh tế của phương Tây không ngăn được Nga tiếp tục tấn công Ukraine. Nếu cuộc tấn công hạt nhân của Nga xảy ra, cựu tướng Mỹ cho rằng các nước phương Tây có thể đe dọa sẽ tham chiến ở Ukraine hoặc tấn công hạm đội Biển Đen của Nga để ngăn chặn việc Nga sử dụng vũ khí hạt nhân khác. Khi được hỏi về phản ứng của ông trước việc đại đa số các chuyên gia và nhà phân tích phương Tây tin rằng Nga sẽ khó tiến hành cuộc tấn công hạt nhân, ông Ryan trả lời rằng các mối đe dọa của ông Putin không chỉ vô cùng nghiêm trọng mà còn rất có khả năng xảy ra. Chuyển qua các tin tức khác trên thế giới. Theo thông tin từ Bloomberg,
Tổng thống Philippines ông Ferdinand Marcos Jr. mới đây cho biết nước này sẽ không thay đổi chính sách đối với Trung Quốc và sẽ tiếp tục thúc đẩy quan hệ, đồng thời cũng nhấn mạnh việc Philippines đang cân bằng mối quan hệ khi căng thẳng Mỹ-Trung ngày càng gia tăng. Tại một buổi lễ do Đại sứ quán Trung Quốc ở Manila tổ chức hôm 8 tháng 6, ông Marcos cho biết một số người nói rằng Philippines đã thay đổi chính sách của mình trước Trung Quốc và hướng tới các cường quốc khác. Điều này chắc chắn không đúng. Nhà lãnh đạo Philippines cũng đã nói rằng ông coi Trung Quốc là một đối tác trong việc thúc đẩy hòa bình và thương mại. Ông nói mối quan hệ này sẽ không bị ảnh hưởng bởi sự khác biệt. Ông Marcos hiện đang tìm cách duy trì quan hệ nồng ấm với Trung Quốc, đồng thời củng cố liên minh quốc phòng với Mỹ trong những tháng gần đây. Chính phủ của ông đã và đang đẩy mạnh các cuộc biểu tình phản đối các hành động của Bắc Kinh ở vùng biển tranh chấp, nhưng cùng lúc đó cũng đang tìm kiếm sự hợp tác năng lượng chung trong khu vực. Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ mới đây đã đình chỉ viện trợ lương thực cho Ethiopia sau khi phát hiện có tiêu cực trong khâu tiếp nhận. Một cuộc điều tra cho thấy nguồn lương thực từ các nhà tài trợ quốc tế đã bị chuyển đi nơi khác hoặc đem bán lại cho các chợ địa phương. Quyết định này có thể ảnh hưởng tới hơn 20 triệu người dân vốn đã bị ảnh hưởng bởi bạo lực và biến đổi khí hậu. Quốc gia châu Phi Ethiopia đang cố gắng vực dậy sau cuộc nội chiến kéo dài 2 năm. Đại diện của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ, USAID cho biết, sau khi xem xét trên toàn quốc, tổ chức này đã xác định rằng một chiến dịch đang chuyển hướng hỗ trợ lương thực. Đây là một chiến dịch rộng khắp và được phối hợp chặt chẽ. Đại diện của tổ chức này cho biết thêm, kết quả là chúng tôi đã đưa ra quyết định khó khăn nhưng cần thiết. Chúng tôi không thể tiếp tục phân phối hỗ trợ lương thực cho đến khi có cải cách. Theo tài liệu mà hãng truyền hình Bloomberg được xem qua, thì cuộc điều tra đã được thực hiện trong 2 tháng. Kết quả cho thấy, thực phẩm tài trợ đã bị thay đổi mục đích sử dụng và bán tại các chợ tư nhân. Một trong số trường hợp, hàng viện trợ được gửi ra nước ngoài. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã hội đàm với Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Ethiopia Demeke Mekonnen tại cuộc họp của Liên minh Toàn cầu chống ISIS ở Riyadh hôm thứ Năm ngày 1 tháng 6. Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, ông Blinken hoan nghênh chính phủ Ethiopia đã cam kết hợp tác tiến hành một cuộc điều tra sâu rộng về việc chuyển hướng hỗ trợ lương thực của Mỹ. Kết quả cuộc điều tra này sẽ là cơ sở để buộc những kẻ vi phạm phải chịu trách nhiệm. Kế hoạch chuyển hướng lương thực được cho là do các cơ quan liên bang và khu vực ở Ethiopia dàn dựng. Họ có thể đã liên kết với các nhà buôn ngũ cốc. Tháng trước, chương trình lương thực thế giới của Liên Hợp Quốc đã tạm dừng phân phối thực phẩm ở khu vực phía Bắc Tigray. Tổ chức này đã tìm thấy bằng chứng một lượng lớn hàng viện trợ đã bị đem bán tại các chợ địa phương. Trong khi đó, Mỹ và Iran hôm 8 tháng 6 đã cùng phủ nhận thông tin cả hai nước đang tiến gần đến việc đạt được một thỏa thuận tạm thời. Theo đó, Tehran sẽ hạn chế trở lại chương trình hạt nhân của mình để đổi lấy việc Mỹ gỡ bỏ các lệnh trừng phạt. Người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng sau đó cho biết báo cáo này là sai sự thật và gây hiểu lầm. Trước đó, một bài báo trên trang web Middle East Eye có trụ sở ở London đã đăng tải báo cáo này. Quan chức Mỹ khẳng định những báo cáo liên quan đến thỏa thuận tạm thời giữa Mỹ và Iran đều là sai sự thật. Phái đoàn của Iran tại Liên Hợp Quốc cũng tỏ ra nghi ngờ về báo cáo, nói rằng bình luận của chúng tôi giống như bình luận của Nhà Trắng. Các quan chức Mỹ và châu Âu đã tìm cách kiềm chế chương trình hạt nhân của Tehran kể từ khi các cuộc đàm phán giữa Mỹ và Iran về việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015 giữa Iran, Anh, Trung Quốc, Pháp, Đức, Nga và Mỹ bị đổ vỡ. Thỏa thuận đó nhằm ngăn Iran phát triển vũ khí hạt nhân, yêu cầu Tehran chấp nhận các hạn chế đối với chương trình hạt nhân của mình, cũng như chấp nhận do Liên Hợp Quốc điều tra. Đổi lại, Liên Hợp Quốc, Mỹ và EU sẽ chấm dứt các lệnh trừng phạt nhằm vào Iran. Cũng liên quan đến mối quan hệ giữa Mỹ và khu vực Trung Đông, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngày 8 tháng 6 đã hội đàm qua điện thoại cùng Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu. Trong cuộc điện đàm, thì ông kêu gọi Israel không làm suy yếu triển vọng thành lập một nhà nước Palestine. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller cho biết, ông Blinken đã điện đàm với ông Netanyahu về việc tăng cường hội nhập của Israel vào Trung Đông thông qua bình thường hóa với các nước trong khu vực. Ông Miller nói, ông Blinken đã thảo luận về sự cần thiết phải duy trì các cam kết đưa ra tại các cuộc họp khu vực ở Al-Quba và Sharm el-Sheikh. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ đã đề cập đến các cuộc đàm phán hồi đầu năm ở Jordan và Ai Cập, có sự tham dự của các quan chức Israel, Palestine và Mỹ. Tuần này, ông Blinken đã có một bài phát biểu trước nhóm ủng hộ Israel hàng đầu của Mỹ. Ông nói rằng ông sẽ thuyết phục Ả Rập Xê Út công nhận nhà nước Do Thái. Đây là mục tiêu chính của Israel do vị thế vương quốc này và vai trò bảo vệ hai địa điểm linh thiêng nhất của đạo hồi. Phát biểu cùng với Blinken hôm thứ Năm, Hoàng tử Faisal bin Jaram nói rằng việc bình thường hóa với Israel là vì lợi ích của khu vực và sẽ mang lại lợi ích đáng kể cho tất cả. Ông nói, nhưng nếu không tìm ra con đường dẫn đến hòa bình cho người dân Palestine,
Không giải quyết được thách thức đó thì bất kỳ sự bình thường hóa nào cũng sẽ có những lợi ích hạn chế. Tuy nhiên, những chính sách thuộc chính phủ cực hữu của ông Netanyahu, thủ tướng tại vị lâu nhất Israel, kiên quyết phản đối việc thành lập một nhà nước Palestine. Ở Mỹ, Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy và các nhân vật quan trọng khác của Đảng Cộng Hòa vừa bày tỏ sự ủng hộ đối với cựu Tổng thống Donald Trump sau khi ông bị truy tố về vụ tài liệu mật. Ông McCarthy cho biết bản cáo trạng nhằm vào ông Trump là một ngày đen tối đối với nước Mỹ và ông đứng về phía cựu Tổng thống. Thượng nghị sĩ Ted Cruz, hạ nghị sĩ Marjorie Taylor Greene và các ứng cử viên trong cuộc bầu cử sơ bộ Tổng thống năm 2024 của Đảng Cộng Hòa cũng chỉ trích động thái này. Cùng lúc đó, tỷ phú Elon Musk cũng phát biểu trên Twitter rằng dường như đang có nhiều người quan tâm đến việc truy tố ông Trump hơn so với những người khác trong lĩnh vực chính trị. Điều quan trọng là hệ thống tư pháp cần phải ngưng việc áp dụng luật theo kiểu phân biệt đối xử, nếu không, họ sẽ đánh mất lòng tin của công chúng. Theo luật sư của ông Trump, ông đã bị Đại bồi thẩm đoán liên bang truy tố vì giữ các tài liệu mật của chính phủ và gây cản trở công lý. Vụ án hình sự do Bộ Tư pháp Mỹ đưa ra đã tạo ra một trở ngại pháp lý khác cho ông Trump, giữa lúc ông đang tìm cách giành lại chiếc ghế Tổng thống Mỹ vào năm tới. Người phát ngôn của luật sư Jack Smith, quan chức Bộ Tư pháp chịu trách nhiệm cuộc điều tra này, đã từ chối bình luận. Theo các nguồn tin, ông Trump phải đối mặt với 7 tội danh trong vụ án liên bang. Bản cáo trạng vẫn được niêm phong và bản thân ông Trump cũng chưa được đọc qua. Trên mạng xã hội Truth Social, ông Trump khẳng định ông là người vô tội. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, tiền đạo người Pháp Karim Benzema hôm 8 tháng 6 đã có buổi ra mắt trước 56.000 cổ động viên của câu lạc bộ Al Ittihad trên sân vận động King Abdullah Sports City ở thành phố Jeddah, Ả Rập Xê Út. Giữa tuần này, chủ nhân danh hiệu quả bóng vàng 2022 đã xác nhận gia nhập Al Ittihad sau khi rời Real Madrid sau 14 năm gắn bó. Chân sút 36 tuổi sẽ gắn bó với nhà đương kim vô địch giải Saudi Pro League trong bản hợp đồng có thời hạn 3 năm với mức phí lên đến 165 triệu đô la Mỹ. Tôi chọn Al Ittihad bởi đây là đội bóng tên tuổi lớn ở vùng vịnh. Họ vừa vô địch Saudi Pro League, họ muốn phát triển hơn nữa và tôi muốn cùng họ thực hiện tham vọng đó. Tận mắt nhìn thấy Benzema, chúng tôi mới tin đó là sự thật. Benzema là cái tên lớn tuổi nhất từ trước đến nay gia nhập đội bóng. Chúng tôi rất phấn khích về điều đó. Sau Benzema, đội bóng hàng đầu làng bóng Ả Rập Xê Út dự kiến đón thêm một ngôi sao khác của bóng đá châu Âu là tiền vệ N'Golo Kante của Chelsea. Trong khi đó, tương lai của tiền vệ Declan Rice tại West Ham United đã được xác định ngay sau khi anh cùng đội bóng vô địch Europa Conference League. Hôm 8 tháng 6, Chủ tịch David Sullivan cho biết câu lạc bộ đã sẵn sàng cho sự ra đi của tuyển thủ Anh trong mùa hè này. Trận gặp Fiorentina vừa qua có thể là lần cuối cùng Declan Rice thi đấu cho The Hammer, với phong độ ấn tượng suốt mùa giải năm nay ở cả cấp câu lạc bộ lẫn đội tuyển quốc gia. Tiền vệ 24 tuổi đang nằm trong tầm ngắm của nhiều đội bóng khác tại ngoại hạng Anh như Arsenal, Man United và Bayern Munich. Bản thân Rice cũng muốn tìm kiếm thử thách mới. West Ham mong muốn thu về số tiền tối thiểu 100 triệu bảng cho thương vụ này. Ở Gaza, một chủ quán cà phê người Palestine đã sử dụng bã cà phê làm phân bón cho cây trồng. Ông cũng phân phối vật liệu hữu ích này cho các nông dân trong vùng với hy vọng tạo ra một cộng đồng thân thiện hơn với môi trường. Ông Abdullah Al-Safadi nói rằng quán của ông thu gom bã cà phê và phơi khô trước khi sử dụng làm phân bón. Ông nói, làm như vậy để bảo vệ môi trường và tăng sự màu mỡ cho đất nông nghiệp. Ông Safadi nói, chúng tôi mong muốn trở thành một cộng đồng sinh thái thân thiện với môi trường hơn. Chúng tôi hy vọng có thể mở rộng việc sử dụng bã cà phê và truyền bá ý tưởng này đến với càng nhiều quán cà phê càng tốt. Ông đề cập đến tình trạng thiếu phân bón hữu cơ và phân bón công nghiệp của nông dân ở Gaza. Cà phê được biết đến là một trong những thức uống yêu thích của nhiều người Palestine, đặc biệt là vào bữa sáng. Kỹ sư nông nghiệp Rashid Mata cho biết, bã cà phê trộn với đất sẽ làm cho đất màu mỡ. Ông Mata cho biết, bã cà phê chứa 2% nitơ, giúp cây có màu xanh. Ngoài ra trong bã cà phê còn có magie, kali và canxi là những nguyên tố chính có trong cây. Theo các quan chức Palestine, các cuộc chiến tranh và cuộc phong tỏa kéo dài 16 năm của Israel đã làm tê liệt nền kinh tế của Gaza. Khu vực này với 2,3 triệu người dân sinh sống đã phải gánh những tổn thất nặng nề trong lĩnh vực nông nghiệp và công nghiệp. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.